khi mà họp phụ huynh, tôi nhớ rất rõ là phụ huynh đồng ý hỗ trợ chỉ từ 4 đến 5 triệu. Chứ không phải như là 5-6 triệu cô nói. Nhưng mà khi đi ra cô chọn như thế nào tôi không biết. Nhưng mà về cô phan ngang một cái là cô chọn cái 11 triệu. Và cô nói là cô chỉ đủ 5 triệu, cô nói là phụ huynh bù vô 6 triệu. Thì cái đó là có phải là cô muốn từ chối không? Cô muốn từ chối ngay từ đầu không? Hay là cái đó là bây giờ chỉ là cái cớ để cô nói, nếu đã cô nói cô không nhận ngay từ đầu, cô không cần làm bình chọn đó.